Bạn có dám làm điều này để nhận fruit miễn phí? Mình đã dành 48 tiếng phát fruit với điều kiện là phải đăng ký kênh của mình. Nhưng có một vấn đề là liệu người chơi Blox Fruit có thực sự trung thực? Nếu họ nói là đã sub kênh nhưng thực chất chưa sub thì sao? Và nếu mình phát hiện ra, chuyện gì sẽ xảy ra? Xem đến cuối video để biết ai là người trung thực, ai là kẻ nói dối. Còn bây giờ hãy cùng bắt đầu ngay. Mình sẽ bắt đầu tại Jungle C1. Đây là nơi có rất nhiều newbie xuất hiện và mình cũng muốn biết họ sẽ phản ứng như thế nào khi được đề nghị cho fruit. Mình đã nhắn ai muốn fruit miễn phí không? Ngay lập tức một người chơi với nickname tên là War phản hồi là họ muốn. Sau đó mình nói với bạn ấy là tới đảo Jungle để nhận, cùng với việc là đăng ký kênh của mình. Bạn ấy đã trả lời rằng done, nghĩa là hoàn thành xong việc sub rồi. Tuy nhiên nếu đã sub thì số phải nhảy lên 952 góc phải màn hình. Vậy là người chơi đầu tiên đã nói dối rồi, 1-0 cho phe không trung thực. Mình tiếp tục chuyển server và chạm chén với hai người có trái rồng. Và kết quả thì như các bạn đã thấy. Mình đã gặp được hai người chơi khác. Một người thì chỉ biết spam là please fruit, người còn lại thì diễn rất là sâu, tỏ vẻ ngạc nhiên như là biết mình từ lâu á. Bạn AVHI47 này chỉ liên tục xin mà không có hành động sub. Cùng lúc đó xuất hiện người chơi thứ ba tên là Marcos Formscan. Bạn ấy nói để xem thử kênh và sẽ sub cho mình. Sau đó sub tăng lên 954. Mình kiểm tra và đúng là bạn ấy đã sub thật. Mình quay fruit và được trái Falcon. Do có đông người ở đây nên mình kêu Marcos qua chỗ khác để khỏi bị cướp. Mình cảm ơn bạn ấy vì đã sub và Marcos cũng cảm ơn ngược lại vì đã cho bạn ấy fruit. Cuối cùng cũng đã gặp người đầu tiên thành thật sub kênh. Tổng tỷ số lúc này là 3 người nói dối, 1 người trung thực. Mình cũng rất vui khi đã thành công trong việc tăng một sub đầu tiên từ việc phát fruit. Mình chuyển sang server khác và gặp người chơi thứ 5 tên là I Love. Mình cũng bắt đầu hỏi ai muốn fruit và bạn ấy trả lời là có. Mình cũng đã đưa tên kênh cho bạn ấy. Sau đó tụi mình đã kết bạn và bạn ấy thoát ra để sub cho mình. Lúc này sub đã tăng lên 955. I Love đã sub cho mình thật. Mình đã nhờ Syncom roll fruit cho bạn ấy. Tỷ số lúc này là 2 người nói thật và 3 người nói dối. Ở một diễn biến khác, mình gặp hai người chơi tên là Vander và Thạch. Mình nói chuyện bằng tiếng Việt với bạn tên Thạch nhưng có vẻ họ không quan tâm về việc cho fruit lắm. Mình chuyển sang Vander, nói về việc đăng ký kênh để nhận fruit. Họ nói ok là đã sub cho mình, nhưng sub vẫn ở 955, nghĩa là họ đã nói dối. Lúc này tỷ số người nói dối lên đến 4 và người nói thật chỉ là 2. Sau đó có một điều kỳ lạ xảy ra, sub tăng lên 956. Có vẻ như Vander đã quay xe khi bị mình phát hiện và đã sub cho mình thật. Tỷ số lúc này là 3 đều. Sau đó mình đã roll fruit cho bạn ấy và ra được trái chóp. Mình đưa fruit cho Vander và cảm ơn vì đã sub. Bạn ấy không nói gì, chỉ thả icon có vẻ thất vọng. Mình không biết vì sao bạn ấy không thích, nhưng mình đã thực hiện đúng như giao kèo là roll fruit nếu các bạn sub kênh cho mình. Mình tiếp tục chuyển sang server khác. Ở đây mình gặp người chơi tên là Newbie. Bỗng dưng sub lúc này tụt xuống 955 và mình không để ý. Mình nói Newbie hãy đăng ký kênh của mình để nhận fruit. Bạn ấy bảo là đã đăng ký rồi. Mình thì lại nghĩ bạn ấy nói dối vì sub lúc này là 956. Nhưng sau một hồi kiểm tra mình đã biết vì sao. Hóa ra người chơi Vander mình đã cho trái chóp trước đó đã unsub mình. Nên khi bạn newbie sub thì nó vẫn ở 956. Thật là buồn vì Vander đã không trung thực đến 2 lần, ngay cả khi mình thực hiện đúng giao kèo. Vậy tỷ số lúc này sẽ thay đổi thành 3 người nói thật và 4 người nói dối. Vander sẽ chuyển sang người nói dối và newbie là người nói thật. Tại thời điểm 960 sub, mình gặp hai người chơi tên là Amor và Rip Demon. Họ đã xin mình fruit sau khi nghe nói mình sẽ phát fruit. Mình cũng đã nói với họ là sub kênh và mình sẽ đưa liền. Chưa được bao lâu, bạn Rip Demon nói là đã sub. Mình mới hỏi vậy tên kênh mình là gì. Bạn ấy mới bị quê và nói rằng thôi đưa fruit cho bạn kia đi. Rip Demon cũng hỏi rằng mình có đang quay clip không. Mình nói rằng có và mọi người đều đang xem lúc này đều biết bạn ấy nói dối. Tỷ số lúc này là 3 người nói thật và 5 người nói dối. Không tính bạn Amor vì họ không kêu sẽ sub. Mình tiếp tục sang server khác và gặp người chơi tên là AK47. Họ đồng ý sub và đã tăng lên 961. Mình quay fruit và ra được trái lai. Trái này đúng là siêu ngon. Đúng là không phải là trái nào mình roll cũng sẽ cùi. Bạn AK47 rất vui và cảm ơn mình. Mình cũng mừng vì bạn ấy thích trái này. Tỷ số hiện tại là 4 người trung thực và 5 người nói dối. Tại thời điểm 962 sub, mình gặp người chơi tên là Emily. Trường hợp của bạn này sẽ đặc biệt một chút vì mình đã cho bạn ấy fruit trước khi nói đăng ký kênh. Sau đó mình có nhờ bạn sub và lúc này sub đã tăng lên 963. Emily là một người mình sẽ nhớ mãi vì trái bạn ấy nhận là trái Spring, một fruit không hề xịn chút nào. Tuy nhiên bạn ấy vẫn làm theo điều mình nói, đúng là cho đi là sẽ nhận lại. Mình tiếp tục chuyển server và gặp người chơi tên là Big King. Bạn ấy đồng ý đăng ký kênh và sub lúc này là 964. Mình đã roll ra trái chóp cho bạn ấy. Tuy nhiên mình lo Big King sẽ giống trường hợp trên là đã unsub mình vì roll ra một cái trái rất là cùi. Nên mình nói rằng sẽ roll cho bạn ấy sau 2 tiếng nữa vì đang trong thời gian chờ. Bạn ấy phản hồi cảm ơn với mình, nhưng vì vô tình mình lỡ tay đánh chết bạn ấy làm mất trái fruit.
Mình đã xin lỗi Picking và hứa sẽ đền cho trái khác. Mình tiếp tục nhờ Shin, lúc này đã đổi tên thành Kirby vào role hộ cho mình. Và kết quả ra là trái Dark. Picking đúng là siêu may mắn. Mình cẩn thận nhắc bạn ấy cất vào túi ngay, nếu không chết sẽ mất. Picking rất vui và cảm ơn mình cũng như Kirby. Mình cũng có ngỏ ý rằng nếu bạn ấy tiếp tục kiếm cho mình sub khác, mình sẽ tiếp tục đưa fruit cho bạn ấy. Picking ok và một điều bất ngờ đã diễn ra. Anh ấy kêu gọi mọi người hãy sub cho Professor Robo. Đây là một điều rất đặc biệt kể từ lúc phát fruit đến bây giờ. Mình rất biết ơn hành động này và cảm thấy việc phát fruit dần trở nên có ý nghĩa. Sau đó mình, Kirby cũng như Picking đã nhảy một lúc. Vậy nên mọi người hãy sub cho kênh mình để có cơ hội nhận fruit hoặc tham gia các event khi mình tổ chức nha. Sau đó sub lại trở về 963 do ai đó đã bỏ đăng ký kênh. Mình tiếp tục gặp hai người chơi tên là Ripluck và Prodev. Cả hai đều nói rằng đã sub cho kênh mình. Lúc này sub đã tăng lại lên 964. Do không biết ai nên mình đã hỏi Prodev trước, vì anh ấy đã nói đăng ký ngay khi sub vừa tăng. Mình hỏi là kênh đã có bao nhiêu sub và anh ấy trả lời 963. Vậy là anh ấy đã nói thật. Còn Ripluck là người nói dối. Mình đã roll ra trái smoke và cho Prodev. Mình tiếp tục chuyển server và gặp người chơi tên là Angel. Sau khi mình phổ biến, bạn ấy đã sub kênh lên 968. Mình quay ra trái ice, quá là ngon cho bạn ấy luôn. Số người trung thực đã nhiều hơn, đây là một tín hiệu tích cực. Tại thời điểm 981 sub, mình đã gặp Ahmed, người cuối cùng trong video này. Bạn ấy cũng là người đã sub lên con số 981. Mình đã roll cho bạn ấy và ra trái spin. Tuy nhiên có vẻ không thích nên bạn ấy đã thả trái spin xuống đất. Mình nói rằng sẽ roll cho Ahmed trái khác sau 2 tiếng nữa. Bạn ấy ok và nói sẽ xem video của mình, đồng thời đang bật chuông thông báo. Mình cũng mong là bạn ấy nói thật và sẽ không unsub mình. Vậy là sau 48 giờ thử lòng người chơi Lockfoot, mình đã gặp tổng cộng 14 người tham gia thử thách này. Trong đó có 8 người trung thực, sẵn sàng sub kênh để nhận fruit, nhưng cũng có 6 người lại chọn cách nói dối, dù mình đã giữ đúng lời hứa. Điều này khiến mình nhận ra một sự thật đơn giản. Lòng tin là thứ dễ mất nhưng khó xây. Có người thật sự trân trọng những gì họ nhận được, nhưng cũng có người chỉ muốn lợi ích ngay trước mắt. Nhưng bạn biết không, dù có bao nhiêu người nói dối, chỉ cần một người trung thực, mình vẫn sẽ tiếp tục những điều tốt đẹp này. Bởi vì khi bạn cho đi bằng cả tấm lòng, sớm muộn gì bạn cũng sẽ nhận lại điều xứng đáng. Và nếu bạn đang xem video này, bạn có thể trở thành một phần của những điều tốt đẹp đó. Chỉ cần một cú nhấn nút đăng ký, không chỉ giúp kênh mình phát triển mà còn giúp mình có thêm động lực để tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng hơn nữa. Cảm ơn tất cả những người đã tham gia thử thách này và cảm ơn bạn, những ai vẫn đang theo dõi đến tận giây phút cuối cùng. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Professor Robo out.